đường giữa. As I said, the occlusal plane should be parallel to the bipolar line. Tôi thiết lập đường giữa mặt phẳng hàm nhai trên. So we will need to trim this box to make it parallel, like this. Và tôi đã và mặt phẳng hàm nhai trên song song với đồng tử. Look how asymmetrical she is. And then with this, I have my occlusal plane corrected. Now I will try to place two teeth to try to define where I want my midfacial line and my incisal edge. Và tôi đã để hai cái răng ở vào giữa để xác định được đường giữa mặt, và được thấy được sự đường giữa mặt để tạo ra được thấy được sự đối xứng tiếp theo lên hai răng cửa. Okay. So I use a facial arch to transfer this. Và chúng ta nhìn thấy được sự đối xứng tiếp theo là trên hai răng cửa và vô cùng mặt hàm trên. Try to define where I want my occlusal plane. Và this picture I can superimpose a line where I want it and send it to my lab. Okay, Han? Okay. And I send all this to my lab. So my custom trays with a triple impression and my arch. Và tôi đã gửi hết tất cả những cái đồ mà tôi đã lấy dấu, từ khay cá nhân cho đến khay lấy dấu toàn hàm và đổ mẫu hàm trên dưới để gửi sang cái phòng lab. So, and my technician sends back this workshop. Và cái người kỹ thuật viên á, họ đã gửi lại cho tôi một cái mẫu hàm. We try it to check if everything is okay, if our plane follows our lower lip, if the occlusion plane is okay, if the phonetics is okay, and also if our patient is happy with it. Và tôi phải cho bệnh nhân đeo cái mẫu hàm này vào và để kiểm tra coi thử là những cái đường mà khay hồi nãy tôi đã được thiết lập, như là đường giữa hoặc là mặt phẳng hàm nhai trên và dưới đã song song hay chưa, hoặc là nó đã chuẩn như là tôi đã lên kế hoạch. She asked for teeth that could look natural and not all straight like a denture. Và so try to follow that. Và người bệnh nhân này đưa ra cái yêu cầu là nhìn răng tự nhiên. And this was the tryout. She was quite happy. Look that she is completely asymmetric. Okay. Và ở đây thì bệnh nhân nhìn rất là vui, bởi vì nhìn cái răng rất là tự nhiên và nó có cái tính đối xứng. So she was happy, so we could finish this, and these are the final prostheses. Và ở đây là cái này là cái phục hình có thể dùng để làm phục hình sau cùng. Okay, this is hard to achieve a couple of dentures because this is class 2. This was made in Gerber's protocol for dentures, and it works fine because I really have good technicians working with me. Để làm được cái mẫu hàm này thì thật sự ra là phải có cái trình độ chuyên môn của kỹ thuật viên rất là cao để có thể đúc ra được cái mẫu hàm
Okay, there she Như vậy. is happy, and now that we have dentures, we could go to surgery. Và mình sẽ đổ cái mẫu hàm tháo lắp. Khi mà bệnh nhân có mẫu hàm tháo lắp thì chúng ta sẽ bắt đầu với việc phẫu thuật. Sometimes people already have dentures. So if your patient already have denture, and if she's completely happy with it or partial happy with it, you can use it. So Và nếu như người có hai cách là một là bệnh nhân đã có sẵn một cái mẫu hàm tháo lắp của họ thì họ có thể sử dụng, hoặc nếu không thì họ có thể mình có thể làm cho họ cái mẫu hàm tháo lắp để họ có thể mang tạm trong khoảng thời gian chờ đợi. So this lady had this denture. She was happy with it. I knew that we need to change something, but it had the correct vertical dimension, and it had the correct, it was possible with it to have references in my planning. So I just doubled this with some alginate and with acrylic, do some endodontics, and with this. Ở cái mẫu này thì cái bệnh nhân này đã có sẵn cái mẫu hàm thì tôi chỉ cần làm đổ khuôn bằng alginate rồi làm with it, I could do my planning. Okay. Và bây giờ tôi đến cái bước lên kế hoạch. And actually, this is an old case. Now I just do it like this. This lady also has a denture. It's not completely correct, but it has the vertical dimension I would like to maintain. So I just use it and scan it. Và ở đây thì cái bệnh nhân này thì có một cái mẫu hàm, một cái hàm thám lắp của cô có sẵn rồi, nhưng mà tôi sẽ dùng cái mẫu hàm này tôi scan lên. And with it, now I can also have a facial scan. Và tôi cũng có một cái và tôi cũng scan cái mặt. And have both scans to my CT. Và có cái scan từ cái hình CT. And do my virtual surgery planning. Và bắt đầu làm cái lên kế hoạch điều trị trên máy tính. Okay, so everything is based like a denture on incisal edge position, mid facial line, and occlusal plane, and the rest is on your technician. Và tất cả những cái implant này được thiết kế và đặt trên cái hàm giả mà tôi vừa mới scan lên. So concluding, what do your technician needs from you? Và you will have to send mid facial line. You will need to send the incisal edge position. Và đây là những cái yêu cầu mà cái người từ cái phòng kỹ thuật viên cần từ các bác sĩ. Thứ nhất là đường giữa mặt. You also need to show where the smile line is. Là đường giữa mặt và thiết lập đường cái thiết lập đường giữa. To define the lip support. And also you will have to let your technician know if you want to do bone reduction or not, and if you do, where. Okay, because you will need to hide your transition line. Cần xác định đường giữa bờ cắn răng
răng cửa trên hàm trên, mặt phẳng nhai, đường cười, đường chuyển tiếp, mài xương. Okay? Okay. So now that we have a denture, we will need to have some exams. If you have, okay? Okay, you can go on. Okay. If you have particular things you will need to know, you can use periapical X-rays. And if you have a panoramic, you can also plan the beginning of the case. But when you go to the planning of your implants, it's of utmost importance to have a CT scan. Và những cái về hình ảnh thì chúng ta sẽ cần phải có là hình CBCT hoặc là hình panoramic, là chụp phim toàn cảnh để bắt đầu một ca, ít nhất là một hình phim toàn cảnh để bắt đầu một ca. So, and if you don't know why, I can show you a case. This is a case of a gentleman that came to my clinic to do a full arch on the lower mandible, on the mandible. So this is the panoramic, and with this, many of you khi mà xem chuyên biệt một vùng thì cần phim quanh chớp và thảo các xương thì cần CBCT. Okay. Okay. But can I ask if anyone sees anything different or strange in this panoramic on the mandible? Có ai thấy sự khác biệt? Có ai thấy sự khác biệt không ạ? If someone on. No one sees nothing strange on this mandible, right? And with this CT, anyone sees something strange here? Và tới cái hình CT này thì có ai thấy sự khác biệt không? Or here? Hoặc là ở đây? Okay, so this is a CT scan, okay, and you will have some trouble to see something, but what I was trying to show you is this. Với cái hình This CT is the mental nerve branch, okay, and this is another. So this gentleman had a mental nerve here with the branch lingual and the same here. Và cái người bệnh nhân này có mạch máu thần kinh đi vào mặt trong hàm dưới. And if you find this difficult to see on the CT scan, forget the panoramic. Người anh em thật tôi okay. Someone is. Chúng ta có thể thấy được ở trên hình CBCT. Okay. So please, if you want to do full arch surgery, please always use CT scan, and with it, you can also do your digital planning, okay? Và nếu mà mình muốn phục hình toàn hàm thì thật sự là mình nên cần cái hình hình CT, hình chụp CT. Okay, so now we will talk about bone reduction and why we do it, and how we do it, and it will take me some time to explain this, because sometimes I see many people trying to. Và chúng ta sẽ bắt đầu với phần mài chỉnh xương. And having problems because of that. Phần 4 sẽ là phần về mài chỉnh xương. So, Janssen published this, two papers, one on maxilla and one on mandible, about what
he named the Holland-Fort shelf. Okay, and this is the papers that define by Janssen how we should do the bone reduction and why. Trong cái bài này á, thì chúng ta sẽ có cái việc giải thích mà tại sao lại cần phải mài chỉnh xương và mài chỉnh xương như thế nào và tại sao. So, bone reduction on maxilla is done because first of all we need to establish restorative space. Đầu tiên á, là chúng ta phải nói đến cái phần. If you have a case like this, maybe we don't need to do. Phải thiết lập đủ khoảng để phục hình. But on a case like this, maybe you must. Ở cái ca ở bên trái á, thì chúng ta sẽ không cần, nhưng mà đối với cái hình ở bên phải thì chúng ta sẽ phải cần cái việc mà mài chỉnh xương để có để thiết lập đủ cái khoảng để phục hình. So the second thing is to establish the alveolar plane. If we want a even prosthesis, we should do bone reduction when we have peaks like this. Và chúng ta phải thiết lập mặt phẳng xương ổ. And of course, that doing this will help us to determine which diameter of implant we can use and to achieve better bone fixation and to place where to know to place implants. Trong cái slide này thì chúng ta sẽ có 6 bước. Đầu tiên là tạo ra thiết lập đủ khoảng để phục hình, thiết lập mặt phẳng xương ổ và tạo khoảng đủ rộng để có thể phục hình. Ngoài ra thì mình sẽ thiết lập mặt phẳng xương ổ theo cái đường vẽ. Because in a case like this, sometimes we have doubts where to place our implants. Những cái ca như thế này á, thì đôi khi chúng ta cần á, đầu tiên là việc mài chỉnh sẽ đạt đủ chiều ngang để có thể chọn được chính xác được đường kính implant. So when we have several extractions, sometimes we don't know where do you have a good bone to place our implants, and after bone reduction, sometimes things become clearer. Đôi khi là sau khi việc mài chỉnh xương, những ca nhổ răng thì đôi khi là việc cái mài xương sẽ tạo cái thuận lợi cho việc cái ghép implant. Right? Also, sometimes when we have troubles like in this case, I had a canine here and I had 2 extraction sites here. So in this case, I don't have, if I can't place an implant here or here, after bone reduction, I can know or understand where I can have a fallback site to place our implant. Nếu mà có những cái ca như thế này á, thì tôi sẽ biết được là Okay, so first, can you explain once again about the latest picture of yours? Yeah. Slowly. When we have defects like this or extraction sites or defects, sometimes it's not easy to understand where to place our implants. And after bone reduction, it's easier to understand where are the first and the second implant sites. Và đối với những cái ca thiếu hỏng giống như thế này á, thì phải cần mài xương thì mới xác định được là đặt cái implant ở đâu và như thế nào. Okay, that's better. Also, after bone reduction, we can expect to have the palatal bone cortical available. Okay, so and we should
place our implants towards the palatal plate, and if you can see it, it's easier also. Và mình sẽ thấy rõ được xương vỏ và khẩu cái. Okay. And if you can see the sinus and the bone reduction, we can also place our tilted implants much easier, and with it reduce our anterior posterior spread. Và ở đây thì chúng ta có thể đặt những cái implant nghiêng. And also, the bone we collect could be used to graft, such in a case like this. Và collect the bone, to collect. Yeah. To collect the bone and graft after. Và đối với những cái trường hợp như thế này là mình có thể lấy được những cái xương vụn đó để ghép. Okay, so this was the maxilla, and the year after Jensen published the same to mandible. And on the mandible, we also have the need to create the restorative space and to establish the alveolar plane and to determine where and what implant we place. And it's difficult to see here where we can place our implants, but after bone reduction, it's much clearer. Và sau khi mà cái việc mài chỉnh xương thì nó sẽ có một cái lợi thế là mình sẽ biết được là có thể nhìn thấy việc đặt implant như thế nào và nhìn thấy rõ hơn cái vấn đề. Mài thấp xương xuống thì sẽ thấy rõ hơn được nền xương nữa. Okay. After bone reduction, you can define your placement strategy and know where are the first and second implant sites. Và sau khi mài xương thì chúng ta sẽ xác định được là những cái implant được đặt ra như thế nào, những cái hai implant đầu sẽ được đặt như thế nào, thấy rõ được vị trí để đặt implant. Okay. Okay. Yes, Okay. I'm still. By reducing bone, we can expose the lingual plate also. Và again. Okay. Okay, you can continue. Và mình thấy rõ được cái phần lõm mặt trong. Also, bone reduction will allow us to easier place the tilted implants, and with this reducing the AP spread. Và cái việc mài xương như vậy thì sẽ giúp cho chúng ta dễ cắm cái implant nghiêng. Okay. And also we can use the bone to do graft. Like in this case, we needed to do a big bone reduction because this guy was a big class 3. We placed our implants, and I used this using a Curie plate technique. Và đối với cái ca này thì tôi phải lấy nguyên một khối xương để làm theo kỹ thuật Curie. Yeah. And we placed our implants. The buckle, on the buckle we had the essence because the buckle, the crest was too thin. And bởi vì nó nứt màu xương răng trước, cho nên là the bone to do a Curie plate technique and place this over the buccal aspect of the crest, trying to make it wider. Và nên là nó bị nứt màu xương răng trước, nên ghép xương vào vị trí đó và phần xương đã thu thập để ghép theo kỹ thuật của Curie. Okay, so you can use the bone.
But Janssen has the way of viewing this bone reduction like a surgeon. So we don't do only the surgery. You need to do the prosthetics. You need to know at least how the prosthetic is done. So maybe to know how to do the bone reduction, we should have a prosthetic way to view it. Và để được mài xương ở một cái đạt cái kỹ thuật cao nhất đó, thì chúng ta cần có những cái kỹ thuật. So and Polini, Dr. Nuno, this is a lot of sentence, so I cannot translate. So if you can translate, you can speak like one or two sentences, and then I can follow up easier than you just speak for the whole sentence like 10. It's hard for me to translate one by one for everyone. And by the way, I did not see anything about the aneurysm. The aneurysm. Yeah, you will get there. Okay. It's not easy to have simultaneous translation because it takes time. Okay. But we will get there. Okay. Sure. So Janssen is a surgeon, and the papers he published are very important, but only see the surgeon side. Mình đang bác sĩ này đang nói tới bác Nuno đang nói tới Jensen, và Jensen là một cái người mà chuyên bác sĩ phẫu thuật. Okay, but Polini has a prosthetic way to see this. Và ở đây thì chúng ta có một cái báo cáo để theo dõi. So Polini showed a classification showing between the defects and the risk of exposure of the transition line, how we could solve this. Trong cái bài báo cáo này á, thì Polini có đưa ra những cái thiếu hỏng khác nhau. Okay. So if you have no simple defect or no defect, just the teeth missing, and a lower or higher lip, you can have a lower or a high risk. Loại độ 1 ở cái hình class 1 là không có thiếu hụt. Okay. I've just only said class 1. Okay. If you have also a vertical defect, you will have to also hide this transition line. Loại 2 là thiếu hỏng theo chiều đứng. Okay. So if in a case like this, class 1, you can show, you can hide this, or even if you cannot hide this, you can do a pontic, okay? And you can use it using zirconia or metal ceramic. Đối với những cái ca như thế này thì có thể sử dụng zirconia và sứ. And to do that, you will need 7 to 10 và loại 2 á, of prosthetic sites. Thì với loại 2 theo chiều là thiếu theo chiều đứng, thì khi cười tối đa sẽ thấy lộ lộ ra đường chuyển tiếp phục hình. But if you have the need to have dentogingival prosthetics, if you use zirconia ceramic, you will need at least 8 to 12 millimeters. Nếu mà phục hình sứ thì cần phải từ 8 đến 12. Dùng sứ thì cần 8 đến 12 mm. But if you use a metal acrylic prosthesis, you will need 13 to 15 millimeters. Nếu phục hình kim loại thì phải từ 13, nếu dùng sứ kim loại thì là 13 to
So according the defect you have, you may choose between materials and choose to do dentogingival or just dental prosthesis. Nếu mà tùy thuộc vào cái độ thiếu hỏng thì mình mới quyết định là chọn phục hình bằng cái loại gì. And that was the prosthetic way to view the bone reduction. Another way to view that is the Miguerance's osteotomy. Bác sĩ nào đang mở tiếng mơ tắt giùm em, cái em không có nghe được, mình không có nghe được bác nói. But you can repeat. Okay. Another way to view the bone reduction is by the Migliorance osteotomy. Migliorance is the name of the surgeon. Một cái bài báo cáo khác có thể hiện cũng có thể hiện về cái việc mà tại sao mình cần phải mài chỉnh xương. So, and according to Migliorance, bone reduction should be perpendicular to the teeth và angle. Và theo cái báo cáo đó thì nó cũng chúng ta cần có cái sự and this will help to hide the transition line. Mài xương theo mặt phẳng như hình. And also increases the static sealing and helps to clean this easier. Để đưa đường chuyển tiếp lên cao. Okay, so these are three ways to think the bone reduction, and when we miss to use bone reduction, this is what happens. Và khi cái gì là khi chúng ta làm mài xương mà không hoàn thành. So this lady had this done with another doctor. I asked if she was happy with this, and she said, "Yeah, I'm quite happy with my smile, but I'm always with pain, swelling, and bad palate." Đối với cái bệnh nhân này á, thì đang rất là happy, đang rất là vui. So, and when she showed this, I understood that first of all, the occlusal plane is not correct, and this for sure is not correct either. Bệnh nhân thì bị sưng đau và có hôi miệng, và mặt phẳng nhai thì đang không đúng. Why? Because the surgeon that did this did not do bone reduction. So all these implants are exposed and full of plaque. The probing here is at least 10 to 12 millimeters. Và ở đây thì đó lý do là bởi vì là do là không có mài xương. Bệnh nhân đã không có mài xương. She has swelling and pain here and here also. Và okay, go on. Okay. Bị sưng đau và viêm nú ở quanh các vùng quanh trụ, viêm quanh trụ. And everything is full of plaque because this is the prosthesis. This is not the way to do a full large prosthesis, because this flange will never enables to patient clean this. Và vì do là phục hình không có đủ khoảng và do không mài chỉnh xương. So it's like this. Okay. Bệnh nhân không có thể vệ sinh tốt được.
So, and there's a lot of bone. These are 15 millimeters implant. There's a lot of bone here. Okay. Và ở đây trong cái hình này sẽ đang có quá nhiều xương. But since my colleague did not reduce bone, he could not do. He didn't have enough prosthetic space to do a concave or plane. Plane or pontic prosthetic, and this is not possible to clean. Bởi vì ở những cái vùng này á, là đây là các khoảng trống giữa cái bề mặt mật phục hình và cái bề mặt xương, bề mặt ở trên cái khoảng đó đã không có được làm vệ sinh sạch sẽ, mà khó phục hình như vậy thì sẽ khó làm vệ sinh như vậy thì sẽ dẫn đến là rất là dễ bị viêm nhiễm. Bone reduction is mandatory to hide the transition line. So aesthetic demand. We need prosthetic space. You can choose to do dentogingival or not, but you will need to have prosthetic space. Và có ở đây khi mà chúng ta không có đủ khoảng để phục hình, ở đây là cái phần về kết luận thì tôi đưa ra cái việc mà mài xương như thế này á, nó đảm bảo được cái vấn đề về thẩm mỹ, đảm bảo về cái khoảng phục hình và đảm bảo về cái sự vệ sinh. And also you will need to have a prosthesis that your patient can clean. Như em đã nói là nó đảm bảo được cái việc mà giữ vệ sinh. So that's why we have to do bone reduction. Và đó là lý do tại sao chúng ta cần phải mài xương, mài chỉnh xương. Dr. Nuno, could you read your message on WhatsApp? Yeah. Okay. Let's talk about primary stability. You cannot do medial clothing without primary stability. Và cái độ vẫn ổn. Right. And how do we access this? Okay. With any rich implants, we can start our final restoration at 4 weeks. Okay. Và ở đây thì tôi có một cái bảng so sánh về một cái độ vận ổn sơ khởi của implant Enrich. That's because of unique features of the fixture. Và giữa implant Enrich và những cái loại hệ thống implant khác thì cái độ vận ổn sơ khởi của nó có thể hiện rất là tốt, đặc biệt là sau 4 tuần sau phẫu thuật. But for any ridge or any other implant, you should know that only torque is not enough to access your primary stability. Only what? Only torque value. Okay. Và khi mà dựa vào cái độ ổn định sơ khởi ban đầu á, thì nó cũng chưa hẳn là chưa hẳn là thể hiện đúng, chưa hẳn là đã đủ. Okay, so insertion torque value is something dynamic. It's when you place your implant, and after 5 minutes it's different. After 1 hour it's different, and you don't know if it will be enough or not to place a prosthetic over it. Và thật sự là nếu như mà đối với những cái thông số ban đầu thì nó cũng chưa có đủ để chuẩn xác để mình xác định rõ được là cái implant nó đã và đủ vận ổn chưa. So that's why you should use something like ISQ reading. Và đó là lý do tại sao chúng ta nên cần sử dụng cái máy ISQ, là một cái máy đo độ vận ổn sơ khởi ban đầu. Okay.
we use a smart peg screwed over your implants. Và mình dùng cái smart bed là một cái vật để mà mình để lên trên cái đầu của implant, và mình có thể dùng máy Omega IQ và để vào đó và đo được cái độ vẫn ổn sơ khởi ban đầu. Read it. Và mình đọc cái chỉ số. And with this and with your torque value, we Và ở can đây á, also, và ở đây á, thì chúng ta có cái chỉ số implant từ ở đây là cái bảng chỉ số implant là 60 cho đến 65 và 70. Ở dưới nhỏ hơn 60 á, thì nó sẽ có độ vận ổn còn thấp. 65 là độ vận ổn trung bình và trên 70 là độ vận ổn cao. So, and with this reading, you can know that in 60 to 65 ISQ reading with a flu splint, it's enough to do immediate loading. Và ở khi mà độ ISQ á, mà cho từ 60 đến 65 á, thì có thể làm tải lực tức thì. Okay, and you should torque the peg I showed you with 5 Newton to have a constant reading. Và chúng ta sử dụng cái độ tọt và với độ lực là 5 Newton. So insertion torque value over 35. Và độ lực đến từ 30 đến 35. And Okay. ISQ at least 60 to 65. Và cái khi mà mình đo ISQ á, cái chỉ số phải từ 60 đến 65. And with these two readings together, you can load your implants to do a full arch prosthetics. Và trong cái dùng khi chúng ta dùng cái này á, thì với cái combo giống như vậy á, thì chúng ta sẽ đảm bảo được cái độ vẫn ổn sơ khởi cho implant. Okay, so let's talk about our surgical protocol with any ridge implants. Và chúng ta hãy bắt đầu với cái thực hiện phẫu thuật với Any-Ridge, implant Okay, so Any-Ridge. this lady had to do a upper full arch case. She had, Phải làm toàn hàm trên. okay, Bệnh nhân này phải làm toàn hàm trên. This 4 teeth, and we plan to extract this and place 5 implants. This is Và tôi có lên kế hoạch là phải nhổ răng và để để cái implant hàm trên. This canine was almost in the lateral area and had infection. And I Nhổ started 4 răng và cấy 5 implant. to do my Cái buccal. răng nanh nó bị nhiễm trùng. I started to do my buccal flap releasing, and with the guide, I marked where I needed to bone reduction. Và tôi thực hiện việc lật vạt. Okay, after this, I can cut my palatal flap and suture it. Mài chỉnh xương theo máy hướng dẫn. Do my bone reduction according to the drawing I made with my guide. Và tôi mài chỉnh xương. Tôi bắt đầu việc mài chỉnh xương. And after this, I need to place my guide. This is the Megagen Polonex guide, and this has markers in 7 millimeters between them. Okay, and đây là here một we will cái, have 30 degrees angle. 30 degree angle. Và tôi dùng cái thước này để mà canh. So you place Dùng your thước để guide. bẻ cong 45 độ. We bend it according to the arch form.
and we can use this mark to place our implants. Và dùng cái mình có thể đánh dấu lại để bắt đầu một vẽ cong theo cái dạng hình cung, mình đánh dấu lại để mà mình cắm implant. So, 2mm bar, 30 degrees, guided by the guide. Okay. Hai 2mm. Okay. Pardon, 2mm 2mm drill. 2mm drill and 30. Okay. We at 30 degrees. Okay. You và do an exploit control. Mũi khoan 2mm và đặt implant nghiêng 30 độ. Right? And this is very important because this is the cortical, okay? And if you are using something like a novel implant that used to be advised to do all four, you know that you should do bicortical drilling. Và đối với cái ca này á, thì phải làm phục hình vẽ vậy. But with enrich, you still can do bicorticalization with a 2.0 bar. Với cái phần xương vỏ, cái khoan hai xương vỏ gọi là bicortical. But since we have a lot of thread sizes, sometimes you don't need this. Okay, so it's quite different to use this implant or a novel. Nhưng mà đối với implant enrich, you must have the bicorticalization, and with enrich, you should many times you don't need it. Ví dụ là khoan hai xương vỏ, nhưng mà đối với implant enrich thì sẽ không có cần phải dùng điều này, bởi vì brand của implant enrich rất là cắt. Because even in soft bone like this, you will have good torque. Và đối với những cái vùng xương xốp giống như vậy á. So this is 4 by 15mm any reach, and you can see that it goes even in soft bone, it goes very well and stops at 40 newtons. Đối với những cái vùng xương xốp giống như vậy thì thật sự rất là khó có đạt cái độ vững ổn tốt, nhưng mà đối với implant enrich thì nó là một cái sự khác biệt. Và ở đây tôi dùng con 4 5. I want to ask about the size of the implant. This is 4 by 15. Và con này tôi cắm là 4-15 và nghiêng 30 độ. So on the anterior, you have harder bone. So here, you don't have the need to do the you can do more drilling here than on the back. Ở đây mình có thể khoan thêm. You notice the corticalization here and the implant placement. Và bắt đầu đặt implant. And on side 25, notice the bone is much softer. Và mình khoan và mình đặt hai cái implant ở phía trước. Okay. X-ray control, this is the sinus. Đây là cái vùng xoang. Okay, and here I just use a 4.5. I have softer bone, so instead of doing more than this, I just add a bigger thread, a wider thread. So this is 4.5 by 15, and with this, even inside 3 bone, I can achieve a very good primary stability. Và ở đây tôi đặt cái con 4.5 nhưng 15, bởi vì ở cái vùng này thật sự ra là nhờ vào implant này nó có một cái bề mặt cắt rất là tốt, chính vì vậy mà khi vào thì tôi đảm bảo được về cái độ vần ổn sơ khởi ban đầu cho bệnh nhân. Okay. So
in Henrich we have a bunch of sizes. We have progressive thread sizes in some cores. Okay, so this is what we call the normal size implant. This is the 4.0 implant, and with the same core, 3.3, you can have bigger and bigger threads. Okay, so this will be a 5.5, a 4.5, a 5, and a 5.5. Và đối với implant Enrich thì sẽ có rất là nhiều cái kích thước khác nhau và nhiều cái loại ren khác nhau ở cùng một cái là 3.3 loại 3.3, nhưng mà chúng ta lại có rất là nhiều cái dạng kích thước cái đường kính implant từ 4.5 đến 5.5, và đặc điểm khác biệt ở đây không phải là cái lõi, mà đặc điểm khác biệt ở đây là cái bề mặt của ren nó càng ngày càng xòe rộng ra. So if you have soft bone, instead of placing a 4.0, you can place 4.5 or 5 implant, and you will achieve a very good primary stability without drilling more than you need to place a 4.0. Và cái vấn đề ở đây là nếu như mà trong cái trường hợp á, mà xương càng xốp á, thì chúng ta sẽ bắt đầu bằng cái việc mà mình có thể thay vì mình sử dụng những cái đường kính là 4 chấm thì mình có thể sử dụng đường kính là 4.5, 5 hoặc là 5.5 cũng được. Okay. So any comparison with other? Sorry. Like so any comparison? I don't understand the question then. I mean, do we have any comparison? What kind of comparison with what? Comparison like if other implant system with the red is not similar like that with this causing having the same results. Well, there's a lot of I'm sorry, this crashed. There's a lot of papers showing that the progressive thread design of the Enrich implant is very important if you have the need to achieve good primary stability. So that's something very simple to understand. And bicorticalization is possible even with Enrich, but many times it's not, you don't need it. So I think it's a good advantage of the Enrich, because you don't need to, sorry, trying to put this again, working. You don't need to place to drill more. You just need to choose a bigger thread, and that's enough. Is this working? Can you see my screen or not? No. I see only your screens. Can you see it now? Not yet. Oh, now okay. Đối với implant Enrich nó có một cái lợi thế là bởi vì ren của nó sâu, và thật sự nó đã trải qua những cái bài nghiên cứu, và việc ren sâu này mang lại những cái lợi ích như thế nào. Ví dụ như ren sâu thì thay vì đối với những ca xương xốp có thể chúng ta phải khoan thêm rất là nhiều mũi, nhưng đối với implant Enrich thì mình chỉ cần chọn những cái loại mà implant những cái ren sâu hơn, những cái ren sâu hơn với cái đường kính lớn hơn, thì khi đặt cái implant vào chúng ta không cần phải khoan nhiều, giống như là một số những cái con implant thông thường ở những cái implant khác, những cái dòng implant hệ thống implant khác. Đó là một cái, và đối với tôi thì đó là một cái lợi thế, là một đặc điểm rất là hữu ích của Enrich. Okay, so after your implants are placed, you just use the smart peg with the torque, torque it at 5 Newton. Và tôi dùng cái method để mà yes. Read it 78, so it's enough, more than enough to immediate loads. You place your multi-unit abutments. Và đối trong những cái trường hợp như vậy thì tôi hay sử dụng cái đồ đo tọt là method,
và sau đó thì tôi đo cái độ vận hộp sơ khởi ban đầu bằng torque with the neck torque. And it's quite easy to use this on the anterior, but on the posterior is even better. You will need to use the bone reduction here, bone contouring. Với tiếp theo là tôi sẽ đặt cái multi-unit vào. Okay. And just do the contouring. Otherwise your multi-unit won't sit. Và cái đoạn này thì cần cái mũi lấy xương từ phía xa và tạo profile cho mũi cho multi nghiêng. Because of this, okay, this is wider than the implant side, so that's why you need to use that drill. Đó là lý do tại sao mình cần cái mũi đó. Torque it with the neck torque. Okay, this is very helpful in this kind of cases. Okay, tilted implants, it's very useful, and here they are, or implants, all implants placed, and my provisional. Okay. Và đây là cái hình đó mà tất cả các implant nó được cắm lên và có hình ảnh. Later. Và đây là phần phục hình. So again, with this kind of implant, you can choose on soft bone to have normal thread design or wider thread design, like here. You may do bicorticalization or not, because you will achieve a good primary stability because of the implant design, and not only because of this. Và ở đây thì có những ở cái phần ở bên trái thì tôi có thể là dùng cái ren không sâu, nhưng bên phải đối với vùng xương khớp hơn tôi sử dụng cái loại ren sâu hơn. Và I want to ask a question, like any difference between the threads, like Nobel Acti, they also have deep threads, but what difference between Nobel Acti and Enerich? Ở đây em đặt câu hỏi là giữa sự khác biệt giữa cái ren sâu của Nobel Acti và Enerich. Okay, it's better to do the questions on the end because we will have to rush on this. Yes. But to do a quick answer to that, the Enerich implant design, it may look very aggressive, but on bone it's very gentle. Okay, the thread design are like knives. Okay, so they progress on the bone without crushing it. Okay, that's why we can start our final prosthesis at 4 weeks. Okay, Noble Active as many other designs that are similar, because Noble Active came from a previous design, and now even other companies have the same design, calling it another thing. That kind of design is very aggressive to bone. It crushes bone. It may be useful to gain primary stability, but for sure, in some cases, will cause bone problems. Okay. So that's why I prefer to use this kind of implant instead of. Và đó là câu trả lời của tôi là như sau, tức là cái thiết kế Enerich, ren sâu của Enerich là một trong những thiết kế độc quyền của Megachain, và với cái thiết kế ren sâu này á, nhìn thì có vẻ rất là hung hãn, rất là bự, nhưng thật sự là nó không có cắt về mặt xương, nó không có làm tiêu xương và cháy xương giống như là một số cái loại implant ren sâu khác. Ví dụ như là Nobel Acti thì cái loại ren đó nó nhìn rất là tương tự như là implant Enerich, nhưng thật sự nó
nó thể cắt xương và làm tổn thương, và có thể dẫn đến những cái vấn đề về xương sau khi mà nếu mà lúc đầu cũng có thể đạt được độ vận ổn tức thì sơ phổi ban đầu tốt như bình thường, nhưng mà lúc sau nó sẽ không có được tốt, đặc biệt là về cái phần xương. Ok. So this is an option on maxilla, and this case shows how we can use any ridge on the mandible. So the same full arch case on mandible. Và đây là cái mà mình sử dụng cái implant aneurysm và cái 5 trụ ở trên mặt trên. After exposure of the crest, we had this kind of thin and not correct, not even crest. So bone reduction. Và cái phần xương ở đây á, thì nó đã không có được tốt, nó đã không có được phẳng, thì chính vì vậy á, là mình cần phải mài cắt để cho nó được tạo được cái mặt phẳng. Okay. After bone reduction, we place our guide. We adapt it to the arch form, and we start to drilling. We know that we have spaces between these marks of 7 millimeters. So đối với cái hàm dưới, in this case, I will try to place implants on number 2 and 5. và ở đây á, thì tôi sẽ đặt implant ở răng số 5 và số 2. After placing the guide, it's very important to locate where the mental nerves are, and I use a pencil to draw the place where they are. Và tôi dùng cái đồ để tôi dùng bút để mắt để đánh dấu lại cái vị trí đặt implant. And I use the guides to place my osteotomy at 30 degrees, avoiding the nerve, but with my implant coming back from the mental position. That's one of the advantages of using this. So this is the nerve here, and this is my guide. So with this I can reduce the cantilever by having more space here and reducing the AP spread. Và đối với cái việc á, là dùng cái thước này á, thì giúp cho tôi là tránh được cái việc đó là đụng vào trong cái dây thần kinh. Ok. Okay, so control, X-ray control again with the 2.0, and in this kind of bone, very hard bone, sometimes with enrich, you will need to use the drill above the implant diameter. So here I'm placing a 4.5 implant, and this is the 4.8 drill, just with 7 millimeters. Ở đây thì tôi sẽ cắm con implant là 4.5 và tôi dùng cái mũi khoan đến 4.8. And that's because in this particular case I have a very big guy, and I need a bigger implant, but I don't want a wider thread. So instead of using 4.0 or 4.5 implants with a 3.3 core, I'm using this one, 3.8 core with 4.5 implant. Và ở cái này thì tôi cần cái lõi bên trong to hơn, thì tôi dùng cái lõi là 3.8 và cái đường kính implant là 4.5. So, and this is another advantage of any ridge implant. I can choose a stronger core implant without having the need
to do much more drilling. I just need to reduce on the cortical, like I did with the 7mm burr. Và đối với trong cái trường hợp này ấy, thay vì là mình khoan thêm nhiều mũi hơn nữa thì chúng ta có thể sử dụng cái implant và enrich với một cái đường kính lớn hơn. Thì đường kính lớn hơn tức nghĩa là không phải lõi lớn hơn mà là cái ren sâu hơn. Okay, and there's the implant placed. I finished it with the torque wrench. Okay, same on the other side. Đây là tôi đã đặt cái implant. Okay. It's out. Again. We had problems, sound problems with my computer. I went to take this old one. You have 2 more sections, right? Yeah. Maybe we can start with some Q&A part. Yeah. We can. If you maybe you can skip to start with the Q&A part if the technical problem. Okay. Can you see the screen now? No, not yet. Okay. Okay. So this is the implant placement, and let me show the rest until we'll get to the X-ray of this case. Okay. So after this, we will continue with the Q&A, or we continue with the section A and 7 and 8, right? Okay. Whatever you want. Okay. So. Okay. Okay. Các bác sĩ có thể mình sẽ bắt đầu với cái phần mà trả lời câu hỏi để mình tương tác với nhau nhiều hơn. Các bác sĩ có thể đặt câu hỏi ở phần dưới. Em sẽ nhờ bác sĩ chuyên môn dịch lại cho mình. So, what you want to do when? Oh, okay. Actually, we have a question over here. If we do not have like surgical guide, so we start placing implant with freehand, and in which and how we can identify where we place in the implant. You don't have this metal guide I show you? Yes, the question here is, when we place in a tube implant, how can we avoid the sinus? Okay. There's first of all, you should have a CT scan, and if you have a CT scan, you can do digital planning. Okay, with R2Gate, with any other software there is to plan it. So the guide helps us to mark on the rest millimeters, 7 and 7 millimeters, and between each mark, each line, you know that we'll have 30 degrees deviation. So if you use the guide, it's easier. If you don't use the guide, you should know where you are
or you can do a small hole, trying to assess the anterior wall of the sinus. Và So đối với that's cái the way việc you do it. đối với cái câu hỏi đó là nếu mà chúng ta không dùng nếu mà chúng ta không có dùng máng hướng dẫn phẫu thuật á, thì khi mình cắm freehand thì mình nên thật sự dựa vào cái hình CVCT để mà mình xác định rõ những cái vị trí, ví dụ như là lỗ cầm hoặc là xoang hàm, để mà mình đánh dấu cái vị trí sau khi mà mình mài xương xong, và mình đánh dấu vị trí ở trên xương để mình thực hiện cái việc mà đặt implant. Immediate lock-in. Bây giờ Hi, how are you? Và bây giờ mình có một cái phần tiếp theo á, là cái phần tiếp theo trong bài giảng á, là cái phần mà tải lực tức thì không biết là các bác sĩ mình sẽ tiếp tục với phần tiếp tục cái phần tải lực tức thì, hay mình muốn qua cái phần câu trả lời và trả lời câu hỏi để cho bác biết để mình tiếp tục, hoặc là mình đến phần trả lời câu hỏi và mình có thể nhắn riêng về cho Tín Nha hoặc cho em cũng được gửi riêng lên cho em để em biết, để em có thể tiếp tục cái phần này. Okay, Dr. Nuno, I think immediate loading is important. You can go on. Okay, so let's talk about how to do the pickup. Okay, this is you should have the prosthesis already, and then I'd like to do this. I just use some Q resin, or sorry, GC pattern resin, and place it to know where my prosthesis is at the beginning of the surgery. Okay? Ở đây thì this is like a jig. What is it? It's something that some resin I put to confirm that my prosthesis is placed. Đó là cái dạng cao su này để mà bà xác định rõ được cái vị trí phục hình, đã xác định rõ được cái phục hình cho bệnh nhân. Thì bác thì đến cái yes, can go on. Okay. After this, I place my implant. At the beginning of the surgery, many times I use this to mark my vertical dimension also. Thứ tư là mở hàng anh đúng. Đúng này sẽ trả. Đúng không? References that I have that my prosthesis is at the right place. Bác sĩ giúp mà em tắt cái mic để bác Nuno nói. Ok. Cái bác sĩ giúp em tắt cái tiếng để các bác Nuno nói thì mình mới nghe được ạ. Ok. Muốn bật mic á. Giờ đây bật mic nữa. Ok. Everyone is stopped now. You can turn on yours. You can turn on your and continue.
No, please turn on your speaker. Dr. Nuno. I have my speaker on. Can you hear me? Okay. Can you hear me? I can hear you now. Okay. With the resin I made at the beginning of the surgery, I fill my prosthesis with silicone and place it. Okay, my patient bites, and after this, I get the reference of the healing abutments. Okay, so my technician cuts here. I place my provisional cylinders over my multi-unit abutments, and the prosthesis is open like this. I use some dam and some Teflon over my cylinders, and we just do a pickup. Okay. Bác Nuno đang gắn trụ tạm ở lỗ mở trên phục hình. So after this, Chỉ cần my để technician bắt đầu kết nối với hàm giả. prosthesis. This is not yet polished. Okay, After có thể. You just screwed it in and it's done. Và lúc sau mình chỉ cần lắp vào sau khi mình cái thực hiện phần cái ghép xong. Okay. So to glue all these topics I talked about, I will show some clinical cases. I think we can skip with the Q&A. Yes. Whatever you. Okay. I think we can skip with the Q&A. I got another question. He thank you for your great presentation, and he has one question. In the maxilla case, I used perform almost 6 approach, even though in the molar area, residual bone height approximates 5 millimeter. I make indirect sinus lift and place the implant simultaneously. This implant has 30 to 35 Newton. So should it be loaded, and is it a good prosthetic? Well, like I said, only insertion torque value. It's not enough to understand if you have enough primary stability to load or not. That's my opinion. Besides that, if you do a sinus, you will have to understand that in some circumstances, it's better not to load the implant. And sometimes when I have sinus, I don't use immediate load on those implants. I have a case like that to show here. If you have enough bone, enough torque, and a good ISQ, you can load it. Okay, but you have to understand if everything else is safe or not. Cái câu hỏi. I will show a case like this after. It's my third note. Nếu như vậy thì để mà hiểu hơn về cái câu trả lời của bác á, thì mình sẽ vào cái ca lâm sàng để mà thấy rõ hơn về cái vấn đề đó. I think you can go directly to that case now. Okay. Just direct to that case. Let me close this and I will show you then.
Okay, can you show? Can you see the No, I my only screen? see your face. I only see your Okay. camera. Cái câu em xin lặp lại cái câu hỏi của cái bác sĩ hồi nãy hỏi là trong cái trường hợp mà hàm trên thì Can you see now? thường thực hiện là thường thực hiện là trên 6 trụ mà thường thực hiện là mặc dù trong cái khu vực răng xương hàm thì chiều cao xương còn lại xấp xỉ là 5 mm và bác sĩ đó đã thực hiện nâng xoang gián tiếp và đặt mô cách đồng thời. Cách cái ghép này là và có cái lực khoảng chừng 30 đến 35 Newton và vì vậy là có nên tải được không và kim lượng thì như thế nào. Và bây giờ thì bác sẽ đưa ra một cái ca lâm sàng mà nó tương tự như cái câu hỏi mà bác sĩ này đang hỏi, nên là mình sẽ coi trực tiếp là cái ca nó như thế nào. Okay. Okay. So this particular case was a guy with a bad occlusion. Okay. Okay. He had. You can translate. No. I already translate the question, so you can go on with the case with the patient. He only had these two teeth that were about to get loose this and that extracted. So this was the situation here. I didn't have bone available on zone 3 and almost none on zone 2. Ở cái vùng xương ở vùng số 2, vùng số 3 hoàn toàn là không có xương nhiều. So I plan to do a lot of all-on-4 on the anterior maxilla. Và tôi quyết định là sử dụng làm all-on-4. This only enabled me to do a 10 teeth prosthesis. What that was not enough to this guy. Và nếu mà làm 10 trụ đối với trong cái trường hợp này là không có đủ xương và bắt buộc thì chỉ có thể cắm được như trong hình. So I plan to place 2 more implants on the sinus. Và tôi đã quyết định là cắm thêm 2 cái xương ở ngay cái vùng xoang. Cắm thêm 2 implant ở vùng xoang. So I had my prosthesis done, extracted the teeth, placed the guide, placed the implants. Là bên kế hoạch làm máng và để đặt implant. Dark and good ISQ in every anterior implant. Và tôi đặt cái map path và đo độ vẫn ổn. Sơ khởi và được là 75. I knew I could immediate load these 4 implants. Và tôi bị nothing else. Okay. So I have 5, almost 6 millimeters on the back, and I plan to place the 8.5 by 5 any-ridge implant. Và tôi đã quyết định là đặt một cái 8.5 mm, 8.5. Yes. So I use Summers. Implant với chiều dài là 5 mm và có đường kính là 8.5. Chiều dài 8.5 và đường kính 5 mm. And my implants. And I got 65. Và cái độ vẫn ổn sơ khởi là 65. I had at least 40 newtons insertion torque value. Và có hơn and this was enough to do immediate loads. Okay. Và ở cái độ vận ổn sơ khởi như thế này thì đã đủ để mà có thể làm để tải lực tức thì. On the other side, I had lesser bone. I had 4, 3, something like that millimeters of bone, and I plan to do the same. I used the tack. This is a 3 millimeter tack, just to know where I was.
Ở cái vùng xoang này thì nó ít xương hơn, và tôi đã dùng cái tag này để gắn vào để xem. This is summer osteotome to do sinus elevation. Để coi thử có nên thực hiện việc nâng xoang hay là không. Again, this is 8.5 by 5 any reach. Và ở đây là một lần thứ nhắc lại là cái kích thước là chiều dài con 8.5 any reach. Okay. And again, I had over 40 insertion torque value, and I had 69 ISQ. So và trong cái trường hợp này là tôi đạt được ổ phần ổn là 69 trong độ phần ổn ISQ. Very good. Sorry. Translate and go ahead. Theo tôi thì cái độ vận ổn mà 69 là một cái con số rất tốt cho cái việc mà phải là tức thì và chịu lực tức thì. Okay, you can go on. So yes. I had enough torque to do that, but instead I did the provisional only on the four anteriors. Why? Because even though I had good primary stability, I had 3 to 4 millimeters of bone here and here, and sometimes it's not worth to risk it. Okay, so if I have something like this, even with good primary stability, sometimes I don't immediately load these implants. Okay. Đôi khi là với những cái ca như thế này thì là một cái rủi ro rất là cao khi mà chúng ta đặt tải lực tức thì, bởi vì ngay cả khi khởi của hai cái implant ở cái vị trí xoang đạt rất là cao như là 75 và 69, 65 và 69 như hồi nãy, thì thật sự là cũng Okay, so I'll show the end of this case. This is the final prosthesis. Và đây là cái phần sau cùng. With good amount of bone. Good amount of bone. Okay. And my patient was happy. I was happy. Và bệnh nhân của tôi đã rất là vui trong cái ca này, bởi vì nó có được rất là đẹp. Okay, so, and guess what? This is 3 years follow-up, and everything is stable, and my patient is still smiling. You hear the head, it's not correct, but it has. Và cái ca này được theo 3 năm lên hơn 3 năm, nhưng mà nó vẫn và nó vẫn rất là còn đang ở vị trí hàm răng của anh ta. And this is how it looked at 3 years follow-up. Và đây là it's it's plain, or sometimes even like pontic, ovate pontic. So, and this is 3 years. I clean this every 6 months, and I unscrew this kind of prosthesis once a year. And this is how it looks a year after the last cleaning. So it's quite good, and tissues look healthy. Okay. Và cứ mỗi 6 tháng thì tôi sẽ làm vệ sinh cho cái bệnh nhân này, gỡ cái phần phục hình ở trên ra và bắt đầu làm vệ sinh. Thì đây là một cái hình, cứ mỗi 1 năm thì nó đều có một cái bề mặt mono rất là đẹp và tốt, giống như cái hình ảnh đang được để ra ở đây. Dr. Nuno, and for this, I have the question about the stay-in hygiene of the doctor. Of the patient would have on an X
like they have to stay in hygiene, but do they have any special thing to do with their own with the patient? Yeah. Em đang hỏi về chỉ định mà làm vệ sinh cho bệnh nhân. They have to have a good hygiene, and that needs to be explained at the beginning of the treatment, not at the beginning of the when they have the prosthesis. At the beginning, before everything is done, and my patients are instructed to brush and to use irrigation. Và ở đây thì bác sĩ khuyên là nên chải răng và nên dùng cái tăm. Is water irrigation or any special device for this? Devices like water pick. Có thể sử dụng tăm nước. I heard that it have some special device for on X patient. It's look like it's look like water pick. It look like water pick. Yeah, something like a water. It has water pick. Water pick is just one brand. It has a lot. I see someone put an arrow on that implant. What is that a question or what? Có bác sĩ nào để cái mũi tên lên cái phần mà ở bếp mình ở đó, là không biết là mình có câu hỏi gì không ạ? Để bác trả lời luôn. Tại bác hỏi là có phải là mình có câu hỏi gì mình mới để mũi tên đó không? Thì mình đặt câu hỏi gửi riêng cho em hoặc là nhóm Tín Nha để mình biết để mình trả lời luôn ạ. Okay, if not, you can we start with another question? Yeah, the arrow over there. This someone placed this. Is that a question? What's It's because I asked the doctor, but no one answered, so I think we can skip it until they raise no questions. Okay? And about the level of substitutes and the height of the substitutes is how what's the height of the substitute we qualify for orthodontics? I didn't understand the question. Sorry. The substitutes about like the substitute when he wants to ask about the substitutes when replacing on an X or on an 4, will that be important with the substitute height? Soft tissue height yes. Yeah, if you there's a lot of papers showing that if you have a good bone reduction, tissue will be stable. Okay, so this is quite this kind of aspect is quite normal in this particular case of treatment. So this is the normal. Sometime on tilted implants, because of the form of the multi-unit abutments, sometimes you will have some recession here. You can graft if you want, okay? But the tissue height is not that important because if you do right, tissues will be very stable. The bone level is more important, right? Any other question or I don't know. Ở trong cái câu hỏi vừa rồi là cái câu hỏi là khi mà mình
câu hỏi là mô nút sừng hóa có quan trọng không? Nếu cần thì mình sẽ ghép trước hay ghép sau khi tiến hành cắm implant, và chiều cao nú trên implant cần bao nhiêu thì tốt? Thì ở đây thì bác sĩ Nono có trả lời là cái chiều cao của nú thì nó thật sự là không phải là điều quan trọng nhất, và nếu như mà không phải là cái điều quan trọng nhất mà có nhiều chiều cao, và vì sau khi mà chỉnh xương và mô mềm sẽ duy trì cái tính ổn định. So you want me to continue? Okay, the question about the arrows on the picture of yours. Yes. Em bổ sung cái câu trả lời là cái việc đó là mình có thể tự động điều chỉnh khoảng sinh học để phù hợp hơn, và các câu hỏi mà cho cái mũi tên hồi nãy ở trên màn hình đó là câu hỏi là cái kết nối đó có khác cái kết nối khác hay không. The question within arrows is that the connection is different from other connection? Because No, it's the same. It's the same. It's just this. I don't know. I think this is a reflection of the gum or something. It's the same. It's the same. Nó là cùng một kết nối. Nó là cùng một kết nối. Nó không có phải là cái gì khác biệt hết. Cho hỏi thầy cái phẫu thuật em. Mình có there's another question là Okay, can you see the screen? My screen? Yes. Và multi thì đều cùng một cái kết nối ngoài và non engage. Và các any more and they have another question like sometimes we raise a question about on X, and sometimes we place an implant on 6, and sometimes we place an implant on 4, and will that be totally depend on how the performance of the bone level, the bone and from the CVCT of the patient implant, right? To place for orthodontics. Well, that issue is it has many things behind. Like in a guy like this, let me show you. Okay. This is 14 teeth, okay? So in a big guy like this, with a bad occlusion, if I can do a good implant distribution, maybe I can offer this 14 teeth. Translate and I will get to the rest because it's 4. long. Is this 4? This is the same case. This is 6. No, this is okay. Same case. Okay, same case. Okay. This is 14 teeth. Okay, 2 molars. So if I have enough bone available, enough bone, sometimes I will get. I have to deliver a 10 prosthetic, like in this. I will have to do a 10 teeth prosthesis. So, and it's a big guy.
with a big smile. It's not possible to give sometimes 12 or less 10 teeth. So that's one thing. Nếu mà mình làm cái này á, thì mình sẽ nếu mà đủ xương á, thì nó sẽ mình làm 14 răng, khi đó thì nên làm oral 6, và khi đủ xương, nếu không đủ xương á, thì mình làm 12 răng là oral 4, và nó rất là phụ thuộc vào yêu cầu là tuổi rồi với lại mong muốn của bệnh nhân, rồi giới tính của bệnh nhân, rất là nhiều thứ rất là phụ thuộc. Cho nên là đó là cái câu trả lời của rất là đa phần các số bác sĩ hỏi về cái sự khác biệt giữa oral 4 và oral 6 sẽ như thế nào. Thì ở đây thì bác trả lời là như vậy. Oh, that's one question. What do you want to deliver? 10, 12 or 14 teeth, okay? That will determine how many implants and where do we need your implants. Và cái nó rất là phụ thuộc vào việc là mình muốn làm bao nhiêu cái răng, là 10, 12 hay là 14 cái răng, thì nó sẽ đưa ra quyết định là mình gắn bao nhiêu cái trụ implant trong một cái ca oral X. The other thing is, where do you have bone? Because like I showed in that diagram from I'll remember the guy in a bit. On those 3 zones, okay, you will have zone 1 anterior or premaxilla, zone 2 posterior medium canine area, and the posterior maxilla. So if you have bone available on those 3 areas, you can opt to do 6 axial implants. But if you don't have enough bone on the posterior maxilla, you will have to do a shorter prosthesis or place tilted implants or do grafts. Bởi vì ở đây cái việc quyết định á, nó sẽ tùy thuộc vào cái phần việc mà xương có đủ hay không để mà mình có thể đặt được một lúc 6 trụ implant, hoặc là nếu mà ít hơn thì mình phải thực hiện là cái ghép, hoặc là mình đặt ít hơn là những cái vùng xoang thì mình chỉ đặt ít hơn, hoặc như là 4 implant. Thì đó là do một phần là quyết định rất là nhiều vào trong mỗi từng cái ca khác nhau, cái độ xương khác nhau và cái đặc điểm của bệnh nhân cũng khác nhau nữa, để mà có thể đưa ra quyết định. Đôi khi là nếu không đủ xương vùng 3 hoặc là vùng răng có lớn thì mình sẽ thực hiện nâng xoang, ghép xương, hoặc là cắm ít trụ, làm ít răng. And other thing is, like I said, bone reduction defines what prosthetic space you have. If you have a simple defect, like you only miss your teeth, you can do Pontics, no gum. But if you need to do prosthetic with gum, dentogingival prosthetic, you will need to hide transition line. So if you have bone enough in height, maybe sometimes you will have to choose what prosthesis you want to do with that. So do dental alveolar. When we do show. When you placing, I have a question. This is my question. So, I have a question. When you placing like and prosthesis, and when we do the prosthesis, do we have to keep